Phỏng ơi. Vâng ạ. Vậy hôm nay thấy một mình anh Linh ạ. Vâng ạ. Vâng ạ, chị đang với cháu gái rất là xinh gái trở về với sân khấu đó ạ. Quý vị ơi, và ngay giờ phút tân gia chủ cũng đã trở về diện kiến đến toàn thể quý vị quan khách quý rồi đúng không quý vị. Và mời lời chào thì cao hơn mâm tiệc mâm cơm cả đại gia đình chúng ta, đặc biệt là đại gia đình anh chị Khuyên Phỏng Minh Khuyên của chúng ta. Thế cùng quý thật sâu để chào cảm ơn sự hiện diện của quý vị quan khách quý ngày hôm nay đã trở về chung vui cùng đại gia đình. 3, 2, 1, xin mời. Vâng ạ, vâng lên một trăm tay thật lớn đến nào quý vị. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, nghe sao hôm nay vui thế, ngôi nhà mới mọc ở nơi này, ngoài kia hoa nở đoa trên, trên này hạnh phúc lại thêm nồng nàn. Và sau một khoảng thời gian tích góp, anh chị cũng đã hoàn thành xây dựng thiết kế cho mình một ngôi nhà khang trang và đầm ấm. Và ngay giây phút này đây, Xuân Anh Phút Ngọc dây kim cương cũng đã đến. Cho phép MC Quỳnh Hương và MC Phượng Hồng xin trịnh trọng tuyên bố. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách quý thân mến. Ra ngay giờ phút ở đây với những màn pháo hoa rất là tuyệt vời, xin trân trọng kính mời trung tâm tổ chức sự kiện nhà rạp Kim Thiên sẽ cùng trở về với những màn âm thanh ánh sáng tuyệt vời nhất trong buổi sáng trưa trọng đại ngày hôm nay. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách quý thân mến. Và trong nhân gian thường có câu Tậu Châu hỏi vợ làm nhà, trong 3 việc ấy việc nào cũng to. Tậu Châu có nghĩa là chọn cho mình một công việc ổn định để nuôi sống bản thân và gia đình. Còn hỏi vợ là giây phút rất là nhiều năm về trước, anh Phỏng được nắm tay người vợ mình yêu dưới ánh trăng tuổi 15 trăng tròn. Và anh Phỏng có nói với chị Địa rằng: em ơi, hôm nay nắm tay em rồi, anh đừng hôn lên má của em. Với cái nắm tay sau bùi chuối so nhà cũng rất là tuyệt vời và tình cảm, thì chị cũng đồng ý với anh Phỏng rằng em sẽ là người vợ của anh. Còn làm nhà là việc vô cùng quan trọng sau khi mỗi cặp vợ chồng kết hôn, đó là đánh dấu cho sự trưởng thành, sự nỗ lực của vợ của chồng. Thuận vợ thuận chồng tát biển Đông cũng cạn, đúng không ạ quý vị ơi. Và ngày hôm nay ngày 13 tháng 10 năm 2025, tức ngày 22 tháng 8 năm Ất Tỵ, tại tư gia ngôi nhà mới khang trang của đại gia đình anh chị Khuyên Phỏng tại bản Nà Ten, xã Mường Khinh, tỉnh Sơn La long trọng tổ chức buổi lễ tân gia đại cát khánh thành nhà mới. Và cho phép tôi, MC Phượng Hồng cùng MC Quỳnh Hương xin trịnh trọng tuyên bố buổi tiệc tân gia đại cát khánh thành nhà mới xin chính thức được bắt đầu. Vâng, lên một tràng tay thật lớn đến nào quý vị. Gia đình chúng ta hãy nở nụ cười thật tươi lên nha. Vâng, vừa rồi chúng ta đã được chứng kiến màn pháo hoa thật đẹp mắt. Thế này chúc mừng tân gia chủ. Xin chúc cho anh chị tấn độc, tấn tài, tấn bình an, tiền vào như nước, tiền ra nhỏ giọt như cà phê phin, tiền vào cửa trước, tiền vào cửa sau, gặp nhau giữa nhà, chui vào kết sắt nhà anh chị trong buổi trưa ngày hôm nay nhá. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, và ngày hôm nay để có ngày vui, ngày trọng đại thì anh chị cũng có thể quên những bàn tay khéo léo của những người thợ xây đã được gấy viên gạch tảng đá sắt thép chôn nối với nhau tạo một thể thống nhất để có một ngôi nhà khang trang sạch đẹp như thế này. Và anh chị có thể quên được bà con lối xóm trong làng ngoài xã đã giúp về mặt vật chất cũng như là tinh thần. Và anh chị cũng có thể quên được quý vị quan khách quý ngày hôm nay đã không quản ngại đường xá xa xôi, bất chút thời gian vàng ngọc của mình trở về chung vui cùng với đại gia đình ngày hôm nay. Thì anh giờ phút ở đây xin chào kính mời tân gia chủ anh Lò Văn Phỏng sẽ có đôi lời chân phát biểu. Rất là cảm ơn đến toàn thể quan khách quý ngày hôm nay. Và xin chào kính mời quý vị vang lên một tràng tay thật lớn cho anh Phỏng có đôi lời chân phát biểu. Một tràng tay thật lớn để nào quý vị. Anh vào ơi, anh là hài hình. Ai chẳng thì thế cháu phổ biến ai còn nhắc là thế cháu có khó khăn nhắc là thế cháu có thể tùy giảm thêm phong chứ là biển phổ biển biết khai mình ai còn này sông đằng sân khấu chi cả tước vào tuổi sống sao sàm sao tước vào đùi báo lời sao chứ là lấy ai phỏng cái ý điển đâu có về phía nào không ấy hay cả với đi có tăng lô tăng là tăng ban tổ chức tăng ban thằng quần pha cái MC Đồng Quỳnh Hương cái này muôn mơ này tăng ý ai không ấy mà đã thầy khai tá thằng qua mà ý ai và trên đó có khách của lô làm cầu phủ tay làm không trên cả họ có trên chiang phủ tay trên đó ở sung phò mẹ phía đồng không ấy trên cả xương hàng hơn rào cấu ai ai có cho mày ló thó một cho biến cho thái cho nhai bón máu sáu bón lì trên đấy phò mẹ phía đồng không ấy trên ăn có ý ai có những gì là hay ở lại ba dưới này nát ở lại khẩu nét kiếm này ngất chiều qua cầm
kiếm là cam bao sủ nhắc lại về sự ở lếch mà dài sự ở sai mà thó để cùng lán xì măng mà nọ tè na su mới chân ăn ý ai có nhắc phải le mư đằng một đằng mò le mo nằm trang hạ mư có nhắc băm lẩy sang kẻ khỏ để lọp bò mè pi đông hơi chỉ ý ai có nhắc mây lung mây tà mà le chu mư nhắc hở số mai say sờ mưa trôi biển mư lẩy lại mư lò ó hách cùng tang có nhắc lại biển hơn mở làm quảng sương mê đi trên cổ mê đi có nhắc hà lẩy mư lì biết chân mư sạt biết chép mư lềm chớ lì lẩu mư xếp sàm cầm bườn xếp pì sóng pan bay sao hàต้องไหลlà hát khẩn mưa namไหลlà pan khẩn mưa rú là nói khẩn mưa mả mưa pê thầu kế khẩn mưa mặn mưa dương chứ thứ lại pì thầm thầu khẩu pin liều mua pê lại lang tách hay na chứ pin má buông hoang phần chứ pin hơn mặn rú hòn chưa pan pì cờ khẩn hết cái tầng giảm bác hầu bác hàn chứ ý ai cờ nhắc thế kép phát luận nó nóจะthịt khẩu khẩn hơn mở làng quảng sơn đi chứ đồ làng có tàng qua mà ý ai phiền phòng hao chiếc hảo bò mè pì nòng hao hoặc hảo hằn khăn manh số trên bèo bản đầy túm chào bàn giết cản mương lấy túm chầu hù về cả lấy màn không rút nòng rút nam mi và tơ màu liêng lưu tàu hở mân nhớ súng dao hay mi bở phở chào bàn hay mi làn lên làn phở báo phăng hên hù hay mi chu lờ mi chu phở chào lì mẹ đó bò mẹ pi nào hát tôm mưa muôn tay ai bò mẹ pi nào cảm ơn những lời cảm ơn ban tổ chức chương trình chúng tôi có được nghe lời trời chị dành tặng cho toàn thể quý vị và khách quý và ngay giờ phút đây xin trân trọng kính mời quý vị anh chị trân trọng và kính mến với những lời cảm ơn thì chúng tôi cũng đã cảm ơn rồi thì ngay giờ phút đây xin trân trọng kính mời anh Phỏng ạ lấy 2 chén rượu hướng về phía quý vị khách quý áo lẩy áo lẩu bay bom cho muôn cho mương hơn mở làng quảng đi bò mẹ pi nào dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị và khách quý và ngay giờ phút ở đây xin chào kính mời toàn thể quý vị rất thật đầy những chén rượu của mình ra dơ thật cao đấy nào quý vị có được không ạ bò mẹ pi đồng nát tên đâu ơi xong ai khăn trai là xong ơi khăn đi ơi kiên lẩu khai mau về đấy nào bò mẹ pi đồng ơi vậy hay mau nhớ chén lẩu gần súng nữa bò mẹ pi đồng nữa hôm nào nâng sóng sán nòng tè hiền lẩu tè nó chắc là nòng còn mang các cái nòng em mới sợ thế là sợ trước chung nòng anh chào ý thế mấy bò mẹ bên nòng còn khách có đấy là ai Phỏng nữa có tất phủ báo lấy ý đi ở tất phủ xào cho nó bò mẹ bên nòng nó khẩn đi khẩn trai vào môn mương hỏi ai pin đi xài để hơn này dạo pin ai chứ sự sẽ tô giáo tỷ sám chở mía phải du lịch cứ mục cháu của ba là phải tô mương Việt Nam của ba nên ở thông tây hơn tây dạo cùng bản còn khuống xính của bạn phải muôn phải mương chứ đấy bò mẹ bên nòng ơi nhớ khẩn chén lẩu được ai pin sư để bằng xe tô đừng tỷ sám phá ngân hang ship tỷ mới chứ đấy bò mẹ pin nòng nữa nhớ chén lẩu bò mẹ pin nòng ơi cùng chuẩn bị nào chúng ta sẽ đếm từ 1 đến 3 và hô một câu thôi ạ hậu hằn chứ là thác ở cana hậu chứ hằn hậu cho ăn chứ đâu có là hắn chu bón chứ đâu có 2 3 hậu hằn đấy bò mẹ pin nòng đấy Đồng thảm mà anh Phỏng nói ê anh Mia nói kìa phải thảo đâu cách trẻ đó anh Mia nói thì hả mất của Mia thảo cả mặc cần sông loang thảo nó mặc sông loang nó mà xào mặc sông loang báo xào thế nào bò mẹ với nào ơi thế cháu ơi có cái mấy lù mấy làn nhắc mấy phở mấy cười cả cơ ba liêu anh Phỏng nữa mắt bè ca vậy là cái có bè ca lại bản hình lại mước ở hình ý chủ ý xào ai cái cho bà ú chẳng nhìn cỡ bất từ Mia chầu chỉ là học bánh là có sau khi khám ngân thống chầu phải đà sẽ thôi trên ai cái bà ngân bà hà hao có chắc có mấy số lù số Mia để cắm nhớ nữa có chắc chứ bà ở lù Hà Lan bên chủ có ai có bỏ ý các bà có ai có riêng quân lý để kiếm tó bản tó khuống cái này bò mẹ bên đó hơn đó chứ là khách có đi ý ai học bánh cả ở trong mi hơn mở làng quảng cả ba chứ là có đang có mấy ai là nó không mấy nhìn bao muôn chứ là có làm thằng Pam hở ý ai cơ ba chắc là bò mẹ bên đó phải có hậu hằn bia hai họ băng xìa bia lì toàn này mới đi có họ muôn mương hù khắp là khắp hù xe là xe nhưng mà họ cần phao về hơn là rào toàn muôn mương thì ai kín lẩu họ bắt họ tàn gai hùa gai hàng vậy ai hết đâu bò mẹ bên đó mới khiêng hơn nữa
Vâng ạ, xin là cảm ơn anh chị rất là nhiều. Và ngay chụp MC cho mau lẩu ý ai à, chénนึงlà chén đừng mới theo là hay đó là nó hiền khẩn nằm á, ta làm hiền ngân công tạo mưa hiền lẩu cậu bạc lại theo lòพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยchứ đừng khai cả ai chứ à ý ai nhưng mấy chén lẩu mà trên nó cả chảo thì ai chưa phá mới giảm mới nổ tất cả sự tổ chiêu khá khải tổ ship chiêu lại nữa. Dạ vâng, ngay giờ phút ở đây xin chào quý mời anh chị sẽ trở về với quý vị khách quý của mình để mời rượu, mời nước, mời cơm, mời trà đến toàn thể quý vị khách quý thân mến. Một lần nữa ban tổ chức cảm ơn quý vị.